các chính quyền địa phương sở tại, kính thưa quý bà con cô bác, không còn bao lâu nữa, chỉ còn có một chốc lát nữa thôi. Rồi vào lúc 13 giờ chiều ngày nay sẽ làm lễ động quan, đưa lên cựu của anh Trần Văn Hứa, hưởng dương được 55 tuổi về để an nghỉ cuối cùng, sắp có câu sanh lão bệnh tử. Vì thời gian chỉ là tội tạm cho khách qua đường dừng trọn nghỉ chân. Hôm nay anh Hứa đã mang kiếp số hồng trần về nơi cõi Phật. Suốt mấy ngày qua cũng được sự tin tưởng và tín nhiệm của gia đình, có về cơ sở mai táng thân an đến đây để làm lễ an táng linh cữu của anh về để an nghỉ cuối cùng. Để đáp lại tấm cho tình đó và cũng được sự chấp thuận của gia đình, cơ sở mai táng thân an có điều động cho chúng em đến đây, chúc giúp xin cầu nguyện cho linh của anh Hứa được sớm dẫn sang nơi miền Phật quốc. Và sau đó chúng cháu xin mạn phép được làm những đứa em hát lên một lớp pháo hoàng trọng nghĩa thâm tình. Nếu trong chương trình biểu diễn có điều chỉ sai số không có gì qua cách điện tình tha thứ của lỗi cho. Trước khi làm lễ phá hoàng, xin mời quý vị thưởng thức tiếng hát của nữ nghệ sĩ Hà Quyên. Dạ vâng, lời nói đầu tiên Hà Quyên cũng xin phép được chia buồn cùng gia đình. Dạ quý xin phép gia đình trong khi được thắp ba nén nhang tiễn người ra đi lần sau cuối. Thân ơi, ba em trong hướng với ba chung rủ lòng, ba lại đầy em đưa tình anh đi. Lễ thiên ly còn đông cho quê mất sầu bi. Em đưa tình anh đi biển cõi đâu thích mặt đắp tay.
Xin khép lại phần ca cúng. Kết thúc chương trình làm lễ phá hoàng trọn nghĩa thanh tình, xin mời phép được bắt đầu. Chuyện trung ương sắp
đôi mù. Đêm buồn lờ phá pháo canh hùng mà
sủi sỉ có điều gì náo loạn cả ba phương. Con thường thường mắt có một nàng con gái xích giàu bán mà. Chó giàu. Xin cảm ơn. Ta nhớ cho nàng phải đứng lên. Đời ấy vừa qua. Nàng kia chắc đến nàng quê quán ở đâu. Em lòng cuộc vừa qua. Hết từ ngày nay. Đến đây để làm gì? Nhạc cánh bóng cùng giới thiệu quan. Tiên nữ lần lượt đường xa xa xôi tìm đến chốt lại đồng quan. Nam tiên nữ muốn tìm gặp trời mình như hồn. Trời như cô. Chắc có lẽ là từ đường xa nhắc dầm nàng mới tới đây nên chưa biết đó tôi. Người mà nàng tìm kiếm chẳng ai xa lạ. Chính là ta. Là người sao? Phải. Thầy cho phép nàng diễn cái cụ cổ chức à. Kia hiện ngôi, thế ra, trả trả. Sao em chẳng nghe lời à, anh có phần ở chúng quê xưa, cha già chẳng lo phụng thờ, lo chuyện chơi sao thân nhân hồng nhưng ra xa trời. Nghe lời anh, chúng gia càng chỉ mà qua về, về đi. Thank you.
lại bình tĩnh mà nói lại cho anh đây được biết. Anh hứa đã sao? Anh hứa đã chết. Trời ơi, anh tôi đã chết. Chúng rượu thứ nhất xin được chứng lên chủ quyền ở thổ.
con xin phép được thay mặt quý vị cùng toàn thể gia đình xin chân thành cảm ơn các cấp chính quyền địa phương sở tại, xin chân thành cảm ơn tình nghĩa thân gia bên nội bên ngoài cũng như quý bà con cô bác nơi xa gần xa. Suốt mấy ngày qua tôi không quản ngại đường xa xa xôi để đi tập ba đi ngang chi buồn giúp đỡ gia đình chúng con tăng gia qua điểm chi xa xa. Kính mong ông bà cô bác niệm tình tha thứ lỗi bỏ qua cho gia đình chúng con. Xin chân thành cảm ơn cơ sở mai táng Tân An, quý sư thầy cùng toàn thể anh em trong ban nhạc lễ được kèm tay đội ân công đã tạo được mọi điều kiện cho buổi tang lễ của anh con thêm phần long trọng. Trước tâm nhân tình đó nghĩa cử đó, gia đình chúng con không biết nói gì hơn để đáp tạ thật mong bà con cô bác ơi về giờ đây. Gia đình chúng con xin thành tâm gửi đến bà con cô bác thank you.
thông tin của cơ sở mây tám Tân An Phục Cúng đến đây đã khép lại. Nếu có điều gì sai sót cũng mong gia đình và cô chú anh chị bỏ qua cho. Và lời cuối cùng hợp với chúng nói gì hơn cũng xin phép được thay mặt cơ sở mây tám Tân An, cùng toàn thể anh em trong ban nhạc lễ được kiện tay đỡ thủ của cơ sở không quên cầu chúc cho hương linh của anh sớm dần sớm về miền tây phương tịnh độ, cố quên cầu chúc cho bà cô cô bác phát tài an khang thiên trường tịnh độ tấn tài tấn lợi tấn tấn bình an. Xin thân ái kính chào. Kính thưa toàn thể quý vị và khách cùng gia đình tăng gia quý quý, thay lời cơ sở mai táng đại hồng tân an cùng cúng nhà tây tiễn đưa linh người cha đến đoàn nghị cuối cùng của nhạc xin phép được bắt đầu. Cha con bơ vơ biết đi về đâu, con gục đầu chỉ thấy đêm đen, con gục đầu chỉ thấy đêm đen. Cha ơi cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi cha bỏ con. Bỗng một ngày trong căn nhà trống vắng, bỗng một ngày cha tôi lìa căn nhà này, cha đi vào lòng đất sâu, con ngậm ngùi khóc cha nhìn cha, con ngậm ngùi nhìn bóng cha đi, đôi giọng lệ tuôn mãi không ngơi. Cha ơi cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha giọt lệ ướt mi, con ngồi nhìn lá rơi mùa thu, con chẳng còn những tiếng ru xưa, nay chỉ còn vành trắng khăn ta. Cha ơi cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi cha bỏ con,
để đời con tròn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha cợt rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con chọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con chọn kiếp mồ côi. Cha con bơ vơ biết đi về đâu, con gục đầu chỉ thấy đêm đen, con gục đầu chỉ thấy đêm đen. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con tròn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, cha bỏ con. Bỗng một ngày trong căn nhà trống vắng, bỗng một ngày cha tôi lìa căn nhà này. Cha đi vào lòng đất sâu, con ngậm ngùi khóc cha nhìn cha. Con ngậm ngùi nhìn bóng cha đi, đôi giọng lệ tuôn mãi không ngơi. Rồi có một ngày, một ngày tôi xuôi tay nhắm mắt theo chiếc xe tang, hai hàng ngựa trắng đi đầu. Rồi có một ngày hồn nhạc tôi tiêu điều, điệu đàn và lời ca sầu heo giữa nơi nghĩa trang bao điều hiu. Có một ngày em không thương không nhớ, em sẽ quên đi tháng ngày mình sống mong chờ. Thời gian còn lại chỉ là một mộ bia hoang tàn, lạnh lùng sương phủ trắng, véo von côn trùng lang thở dài. Bạn thân ơi, thôi rồi xa, người yêu ơi, thôi rồi quên. Còn có nhớ, nhớ gọi tên, nhưng thuở đầy ân tình.
nằm dưới đáy chốn mộ sâu, chỉ nghe vang bao niềm đau. Lạnh buốt giá rét từng đêm, rét từng đêm. Rồi có một ngày rêu xanh trên bia đá, tim ngắt không gian, mây trời gọi gió mưa nhòa. Mộ vắng đường dài, chẳng còn ai qua lại, chẳng còn nhang còn khói, xót xa cũng buồn tháng ngày trôi. Bạn thân ơi, thôi rồi xa, người yêu ơi, thôi rồi quên. Còn có nhớ, nhớ gọi tên, nhưng thuở đầy ân tình. Nằm dưới đáy chôn mộ sâu, chỉ nghe vang bao niềm đau. Lạnh buốt giá, rét từng đêm, rét từng đêm. Rồi có một ngày rêu xanh trên bia đá, tim ngắt không gian, mây trời gọi gió mưa nhòa. Mộ vắng đường dài, chẳng còn ai qua lại, chẳng còn nhang còn khói, xót xa cũng buồn tháng ngày trôi. Rồi có một ngày tôi xuôi tay nhắm mắt, theo chiếc xe tang hai hàng. Hạt bụi nào hoa kiếp thân vời, mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi, lá úa trên cao rung đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bụi
ngày qua mọi ngóng tin vui cùng rừng nào lá sắc sơ cây từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phần này vết mực nào xóa bỏ không hay. Mặt trời soi một kiếp dòng chơi hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài tiếng động nào gõ nhịp khốn khó.